Xin chào các bạn, không biết các bạn đã từng cho tiền người ăn xin chưa? Hãy comment số tiền nhiều nhất mà bạn cho từng là bao nhiêu trong phần bình luận nhé. Các bạn có đồng ý với mình là người Việt Nam luôn có bản tính hào phóng và lòng thương người. Thế nên khi nhìn thấy những hình ảnh thương tâm, nhiều người đã không ngần ngại bỏ vài ngàn lẻ, thậm chí là vài chục ngàn, vài trăm ngàn để cho người ăn xin trên đường. Tuy nhiên, một điều thú vị là có một vài người trong số đó thuộc hàng đại gia thứ thiệt, bởi thu nhập từ việc giảm nghèo đi ăn xin của họ nhiều khi bằng cả tháng lương của những người lao động bình dân đấy. Một ngày xin được 1,5 triệu, một ngày xin được 2 triệu là 565.000. Nếu không tin về những gì bạn vừa nghe thấy, thì ngay bây giờ hãy cùng thế giới hôm nay đến với video Camera vô tình quay lại, chiến đại gia giảm nghèo đi ăn xin kiếm tiền tỷ bá đạo nhất. Chiến giả cục chân. Đoạn video quay tại một đường phố của Trung Quốc đã ghi lại cảnh một người đàn ông ăn mày đặt cả thân mình lên chiếc xe trượt, di chuyển bằng tay đi khắp phố xin tìm mọi người. Khuôn mặt của người đàn ông lúc này cũng tỏ ra đói khát, đáng thương. Chính vì vậy, ông ta được rất nhiều người cho tiền mà không hề nghi ngờ điều gì. Chỉ đến khi một người qua đường tò mò về sức khỏe và thân hình béo tốt, mập mạp của người đàn ông này, thì sự thật thực sự mới lộ diện. Trái với những gì nhiều người thấy, đôi chân tưởng bị cụt của người ăn mày này thực chất được giấu vào trong ống quần đùi và che giấu bằng lớp quần dài rộng, lấm lem đất cát bên ngoài. Dù cố gắng dùng tay đẩy xe trượt để thoát khỏi đám đông, nhưng người đàn ông ăn xin vẫn bị bóc mẹ đến thảm hại. Và ở Việt Nam cũng từng bắt nhóm chuyên giả cục chân để xin ăn với thu nhập mỗi ngày khoảng 400.000 đồng. Hãy comment thu nhập một ngày của bạn trong phần bình luận nhé, để xem nó có hơn nổi những người ăn xin không nhé. 8. Ăn xin trên cầu. Chưa hết giờ làm nhưng phải mọc lại chân. Đây là tình huống của một người đàn ông ăn xin ở Thái Lan đã được camera vô tình ghi lại được. Thấy người đàn ông bị cụt chân ngồi ăn xin trên cầu, một cô gái đã quyết định giúp đỡ. Tuy nhiên, cô bạn đi cùng đã lập tức ngăn cản và đặt vào chiếc bát của người đàn ông này một con thạch sùng. Khi nhìn thấy con vật lạ, kẻ ăn xin hú hồn, vứt luôn chiếc bát xuống đất rồi lập tức đứng dậy tức tối bỏ đi. Trông to xác thế mà lại sợ con thạch sùng mới ghê chứ các bạn. Trong giới cái bang, thật ra có nhiều trường hợp ăn xin cụt chân tay, nhưng lại bất ngờ mọc lại khi tan giờ làm việc. Như người đàn ông Trung Quốc này, nhìn qua là một người bị liệt thân dưới, phải di chuyển bằng ván trượt. Nhưng khi tăng làm, ai có thể nhận ra đây là người ăn xin bị liệt mà mình vừa móc tiền cho trước đó. Tiếp theo sẽ là chiêu thức giảm nghèo khó tin mà người ăn xin sử dụng để làm giàu cho mình. Bảy. Đeo bảng ăn xin vì con ung thư máu. Khi lòng thương của con người bị thuyết phục, cũng là lúc tạo cơ hội cho những người khác lợi dụng. Để rồi không ít trường hợp, những người ăn xin bịa ra các lý do bệnh tật, thứ mà bao người không mong muốn gặp phải, để tranh thủ lòng thương của mọi người và kiếm thu nhập khủng. Như người thanh niên này, chỉ với miếng giấy dán trên lưng ghi dòng chữ: "Cầu xin mọi người giúp đỡ, tôi đang chữa bệnh ung thư máu cho con." Cùng với nhân vật trợ diễn là đứa trẻ, anh ta mỗi ngày có thể kiếm được đến 3 triệu đồng, một khoản thu mà có lẽ rất nhiều người mơ ước. Như anh ta chia sẻ, sau khi kết thúc công việc, tối về anh phải đếm tiền và một tháng anh làm đủ ngày thì có thể kiếm hơn 90 triệu đồng. Mức thu nhập còn cao hơn cả lương của bác sĩ, luật sư. Vậy so với lương của các bạn thì nó cao hơn bao nhiêu? Hãy comment cho mọi người biết nhé! Sáu. Cô gái vô tình giúp người ăn xin mọc lại chân. Hình ảnh ghi được tại một trạm dừng xe buýt. Cô gái trong lúc chờ xe đã vô tình giẫm phải ống quần của một người ăn xin bị cụt chân, đang nằm trên ván trượt di chuyển để xin tiền. Điều khiến những người có mặt phải mắt tròn mắt dẹt là người ăn xin từ một kẻ cụt chân lại vô tình mọc lại một cách thần kỳ. Được mọc lại chân đáng lẽ phải vui chứ. Đằng này, tên ăn mày lại hốt hoảng bỏ của chạy lấy người. Kiểu này thì em yên chắc chắn là hắn sẽ không bao giờ còn dám làm ăn ở khu vực này. Thật ra thì những trường hợp giúp người kiểu này cũng đã từng xảy ra ở Việt Nam. Người dân từng xúc động trước việc một đồng chí cảnh sát tốt bụng đã giúp một ông cụ ăn xin mọc lại chân chỉ trong tích tắc. Khi anh này bế ông cụ lên xe để đưa về đồn, sự việc lấy đi bao nhiêu nước mắt của những người chứng kiến. 5. Thanh niên. Khi đứng trước những người ăn xin thì chúng ta thường hay suy nghĩ cho hay không cho tiền họ. Các bạn có thế không? Nhưng dù đắn đo thế nào, chắc hẳn lý trí cũng không thắng được tình cảm.
nhất là hình ảnh những người ăn xin la liệt ngoài đường với những bộ dạng đáng thương. Lợi dụng điểm này mà một thanh niên quê ở Khánh Hòa đã cố tình ngụy trang thành người bại liệt, lê lết ngoài đường để ăn xin, với thu nhập kiếm được từ 500 đến 1 triệu đồng mỗi ngày. Nhưng cái kết là đã bị công an tóm gọn. Thật buồn khi một thanh niên tuổi đời còn khá trẻ nhưng lại không lao động kiếm sống như bao người, mà lại già ăn xin để đánh lừa tình thương của thiên hạ. Ngoài ra thì còn nhiều trường hợp thanh niên ăn xin rất bá đạo, như cặp đôi ăn xin này chẳng hạn. Điều khó tin hơn là cả hai đã bất ngờ hết mù khi đến đồn cảnh sát. Giờ mới biết các chú công an còn có khả năng chữa sáng mắt vi diệu đến vậy. 4. Mẹ bầu. Các bạn có tin rằng công việc ăn xin có thể giúp cho người ta sắm Mercedes-Benz không? Hãy comment rằng có hay không bên dưới video nhé. Người ta thống kê, tại Trung Quốc, một người ăn xin có thể kiếm được 15 triệu đồng mỗi tuần. Nhưng con số này vẫn chưa là gì, khi mỗi người ăn xin tại thành phố Dubai của Trung Đông có thể kiếm đến 50 triệu mỗi ngày. Điều này lý giải cho việc ngày càng có nhiều người khoái làm công việc chẳng còn vốn này. Vậy nên một người phụ nữ mang bầu ở San Diego cũng thường đi ăn xin cùng với con trai của mình vào mỗi cuối tuần tại các trung tâm mua sắm. Trong hoàn cảnh khó khăn như thế, mẹ bầu này lại nhận được nhiều sự chia sẻ của mọi người. Nhưng ít ai biết rằng sau một thời gian làm việc, người phụ nữ này lại cùng chồng và con mình lái trên một con mèo bóng loáng mà bao người mơ ước. 3. Chống nạn ăn xin. Không chỉ có các thanh niên mới biết chiêu trò giả ăn xin, mà đến những cô gái cũng không kém phần cao tay trong việc tận dụng lòng trắc ẩn của con người. Bằng cách biến mình thành một người phụ nữ bị tàn tật, phải chống nạn để xin ăn, mà điều đặc biệt là cô nàng rất biết chọn địa điểm. Không khó để thấy, nơi cô gái hoạt động thường là trước các trung tâm thương mại và các cửa hàng thời trang nổi tiếng. Và tất nhiên, cô gái này đã nhận được rất nhiều sự giúp đỡ của mọi người. Hành nghề là thế, nhưng khi xong việc, cô ta nhanh chóng lên một chiếc ô tô và bắt đầu biến hình thành cô gái khá xinh, sang chảnh và hoàn toàn lành lặn như bao người. Ngoài ra thì người ta cũng từng phát hiện trường hợp tương tự. Bà lão này cũng đã sử dụng chiêu trò chống nạn ăn xin và kiếm được xương xương 25 tỷ để bỏ ngân hàng. Bạn có tin nổi không? Nhưng không may bà ta đã qua đời vì một cơn đau tim đột ngột khi chưa kịp sử dụng số tiền siêu to khổng lồ của mình. 2. Giả sư đi khất thực. Theo quy định của Trung ương Hội Phật giáo Việt Nam, các nhà sư không được đi hành khất cá nhân, không xin tiền công đức ở những nơi công cộng. Vậy nên nếu nhìn thấy những nhà sư đi khất thực ngoài đường thì đó chính là những kẻ ăn xin, giả danh người tu hành để kiếm tiền từ những người dân hảo tâm, có đức tin. Bằng cách khoác lên người bộ đồ nhà tu hành, bắt chước dáng đi, nhưng chung quy họ vẫn không sao chép được thần thái của những nhà tu hành chính đạo. Mặc dù vậy, vẫn còn rất nhiều người do lòng mộ đạo của mình vẫn mắc lừa các sư giả này, giúp họ có được thu nhập mỗi ngày có thể lên đến cả triệu đồng. Anh Tình Vlog từng bắt cho một vị giả sư ăn xin, mặc dù gia đình giàu có với nhà ở 2 tầng, có cả xe du lịch. Theo các bạn, vì là nhờ sư giả này ăn xin nên mới xây nhà mua xe hay nhà vốn đã sẵn giàu có? Hãy nhớ để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận nhé! 1. Ewing Corey, ăn xin giàu nhất thế giới. Khi nhắc đến Bill Gates, Jeff Bezos hay Elon Musk, chúng ta đều biết rằng họ là những tỷ phú giàu nhất thế giới nhờ vào tài năng kinh doanh của mình. Vậy các bạn có thắc mắc người ăn xin giàu nhất thế giới là ai không? Danh hiệu này được xướng tên giáo sư Ewing Corey, nhà viết hài kịch, diễn viên và nhà hoạt động chính trị cánh tả, và ông đi ăn xin chỉ để tránh cảm giác cô đơn khi vợ mình qua đời. Với thân thế không phải dạng vừa, nên lão ăn xin giàu nhất thế giới này có một căn hộ ở khu vực giàu có tại New York trị giá 3,5 triệu đô, hơn 80 tỷ đồng. Dù không phải lo ăn lo mặc, nhưng ông Corey vẫn đều đặn đi ăn xin hàng ngày, và toàn bộ số tiền ông có được, ông tặng cho một tổ chức từ thiện chuyên mua đồ dùng y tế cần thiết cho trẻ em tại Cuba. Hãy comment cho mọi người biết hành vi giả nghèo nào trong video hôm nay là bạn ấn tượng nhất. Nhớ là bấm nút đăng ký kênh để được khám phá những video mới nhất trên kênh Thế Giới Hôm Nay. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.